mua đồ chơi cho Abi đấy. Mẹ đi mua con đồ chơi với cả súng bắn bong bóng này. Đi vào nhà nhá, vào nhà xem nhá. Nè, đi vào đây xem đồ chơi mẹ mua cho Abi nào. Vào đây. Mẹ mua con gấu cho Abi này. Của Abi này. Thích không? Đấy, to không? Mày thấy mấy con đồ chơi của Abi bé quá nên mày đi mua con to hơn này. Đi thấy bạn đẹp không Abi? Abi có thích cái súng bắn bóng này không? Đấy. Ui này. Nhiều không? Này. Abi ra đây ngồi đợi mẹ à? Ừ? Mẹ đây. Mẹ đi mua đồ chơi cho Abi đấy. Mẹ đi mua con đồ chơi với cả súng bắn bong bóng này. Đi vào nhà nhá, vào nhà xem nhá. Nè, đi vào đây xem đồ chơi mẹ mua cho Abi nào. Vào đây. Mẹ mua con gấu cho Abi này. Của Abi này. Thích không? Đấy, to không? Mày thấy mấy con đồ chơi của Abi bé quá nên mày đi mua con to hơn này. Đi thấy bạn này có đẹp không? Bạn cáo có đẹp không? Chà, to nhỉ? Mẹ bóc ra cho Abi nhá. Nè, bóc ra cho Abi chơi nè. Wow, to chưa? Này. Thấy to không? Đẹp không? Này, con này. Bằng Abi luôn nhỉ? Ui, rơi mất rồi. Đây, ngồi. Nè. Abi thích bạn này không? Mẹ mua cả súng bắn bong bóng này. Nào. Wow, hình con gấu này đẹp không? Abi này. Bóc lên nhá. Đây. Thì con này đây. Đây, Abi thấy đẹp không? Này, con gấu này. Bóc này cho Abi xem nhá. Đây là lọ xà phòng này. Đây là súng này.
để yên nhá, để thử ấy nhá. Nào, cái này rồi chắc cho vào đây. Xong rồi bắn này. Đó, ui. Ui, cái này phải nhúng nhiều vào. Mày thử đã Abby nhá. Ui này. Ui Abby này. Ui này. Nha, bắn bong bóng cho Abby xem nhá. Này Bi này. Wow, to chưa? Wow. Nha, mày cho vào đây nhá, xong rồi bay ra bắn nhá. Này, này. Đẹp chưa? Abby xem này. Ui to đấy. Ui. Ấy, ui nhiều chưa này. Wow. Đẹp không Abby? Abby có thích cái súng bắn bóng này không? Đấy. Ui này. Nhiều không? Này, Abby này. Nó bay lên trần nhà kìa Abby kìa. Cắt cái này đi nhá, mai lại chơi tiếp Abby nhá. Mày cắt đi nhá. Ui. Mai mày lại chơi, lại bắn cho Abby xem tiếp nhá. Giờ Abby ngồi đi chơi đi, mày đi lấy đồ ăn cho Abby ăn nhá. Nào ra chơi bạn này nào. Này bạn công mới của con này. Muốn ôm mẹ. Ngồi đi chơi, đợi mẹ đi lấy đồ ăn cho. Tí mày ra nào. Abby ngồi đi nha. Đợi mẹ đi lấy đồ ăn nhá.